bằng cô gái trong cờ. Tình bằng có cái trong cờ, em nhớ thương ai. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình Nhập Gia Tùy Tục do Đài truyền hình Việt Nam thực hiện. Kính thưa quý vị, chương trình của chúng tôi là nơi để bàn tán về tất cả vấn đề. Nhưng ở đây nó hơi khác biệt xí với những chương trình khác là không phải là người Việt bàn tán mà là tất cả là người ngoài quốc. Và thưa quý vị, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với các thành viên của gia đình nhiều chuyện gia đình Nhập Gia Tùy Tục. Đầu tiên vẫn là một cô gái với dáng vẻ sang chảnh, Mikachu đến từ Pháp. Hôm nay chị đẹp quá, anh ok, nhưng mà chị đẹp quá. Nhưng mà Mikachu sao mặc cái gì cũng đẹp thiệt luôn á anh. CJ đến từ Nigeria. Ôi, hôm nay chị mặc đẹp thế hả? Hôm nay ai cũng mặc đẹp hết luôn ấy. Chào Mikachu. Gia đình này sắp đổi thành gia đình Thảo Mai. Đẹp quá. Lão quá lão. Đây, chuẩn bị nhá, khen này, chuẩn bị có một đứa nữa ra là khen tiếp này. Giới thiệu Amber đến từ Anh. Em ơi, tông xì tông quá vậy. Một người đến từ Anh nữa, đó là Alex. Xin mời. Vâng, một chàng trai đến từ Romania, giới thiệu Valen. Và thành viên cuối cùng đó là chị Elena đến từ Nga. Có chị Đại này có cái cảm giác là được bao che. Dạ. Chị Đại từ Bao Che. Rồi, tình hình thưa quý vị, trừ tôi nói tiếng Việt là theo kiểu thuần ra thì toàn bộ các thành viên và kể cả MC cũng đang nói tiếng Việt cũng hơi chạch choạc. Nên ngay sau đây chúng ta sẽ có một bài kiểm tra tiếng Việt của tất cả các thành viên trong gia đình. Dạ, tất nhiên là MC sẽ không làm. MC sẽ không làm. Không, MC cũng phải làm. Rồi. Xin mời mọi người về chỗ. Mọi người về chỗ. Cũng phải là Mọi người về chỗ. Đi luôn. Chào mừng quý vị đến với phần thi tiếng Việt của chúng tôi trong chương trình Nhập Gia Tùy Tục. Và bài thi của chúng ta đó là các bạn sẽ viết subtitle cho một đoạn nhạc. Ok chưa? Dễ không? Em nghĩ là anh đừng bật nhạc của Sơn Tùng MTP là được. Không bật nhạc. Bởi vì đến người Việt Nam nghe nhạc của Sơn Tùng MTP cũng không thể viết ra lời được. Thế thì em thích Chipu nhiều hơn à? Em cũng không biết. Em chỉ muốn enjoy the moment thôi. Bài đầu tiên, bắt đầu. Gửi cho em đêm lung linh và tình sóng đời biết lớn, gửi em những ngôi sao trên cao, tặng em chiếc khăn gió ấm để em thấy chẳng hề Rồi, tạm dừng. Đi chấm bài luôn. Ok. Rồi. Bài thi của Mikachu. Một bài hát dễ thương. Chả liên quan đến Bài lời hát hát. rất là dễ thương. Lạc đề nhé, thi lại. Và bên CJ thì có viết là người cho em đến Lung linh. và xa hả? Rồi. Xa rồi và tình yêu hai chúng ta. Và tình Khổ quá. và tình yêu hai chúng ta. Cô giáo chấm thi cũng lại chưa dành tiếng Việt nữa. Đèn lung linh hay là đến lung linh em không nghe rõ.
Em nghĩ là đèn lung linh mới hợp lý. Đèn lung linh gì? Rồi, ok, 4 điểm. 4 điểm trên người à? Em nghe là kiểu đưa cho em đến lung linh, cái gì biết lên. Chân là tất là trên cao, tất chiếc khăn gió âm tẩy trang cô đơn. Tẩy trang cô đơn. Tẩy trang. Thế nào là tẩy trang cô đơn? Hôm nay là Alex. Đây, người yêu, để em vẫn tin, xem trời cao, chúng ta cô đơn nhiều. Pikachu thi lại. Còn lại vài điểm hết. Còn lại tất cả đều 3 và 4 điểm hết. Anh không thích cái style của em à? Không phải, đấy là style gọi là vụng trèo kéo trống. Rồi, chúng ta sẵn sàng cho phần đoạn nhạc thứ hai. Các em đã vượt qua được phần thi tiếng Việt và phần thi nghe và viết vừa rồi đã được 2 kỹ năng rồi. Còn sau đây anh em mình sẽ cãi nhau, coi như là làm tốt kỹ năng nói nữa là xong. Mà trước khi chúng ta cãi về một cái vấn đề nào đó thì hôm nay Hariwon cũng xin giới thiệu một khách mời. Đó là nghệ sĩ Hà Thanh Xuân. Xin mời. Còn với tất cả các bạn khách mời, xin mời các bạn viết lại toàn bộ lời hát của Hà Thanh Xuân bài vừa rồi. Hôm nay chúng ta sẽ trao đổi một chủ đề hết sức là gia đình. Mà anh nghĩ là đúng là trong các câu chuyện của nhập gia tùy tục thì thường những câu chuyện liên quan đến chủ đề gia đình là những câu chuyện mà anh em mình cãi nhau được nhiều nhất. Tại vì tất cả chúng ta đều có rất nhiều những thông tin về xung quanh cái việc này để cãi nhau. Thì ở Việt Nam thông thường ấy, gặp nhau ngày trước mà các cụ hay là bây giờ mình về quê, những cái vùng quê thì luôn luôn các cụ hỏi nhau là thế cậu năm nay bao nhiêu tuổi rồi? Bảo dạ cháu năm nay là bằng này tuổi. Thế nhà được mấy anh em? Các cụ rất quan tâm là nhà có bao nhiêu anh em. Tại vì ngày xưa thì các cụ nói thật là đẻ rất nhiều. Như là ông ngoại anh là 10 người con, ông nội anh, bà nội anh là cũng 10 người con. Ôi, nhà mà bà khỏe thế. Cứ 2 năm mà các cụ đẻ dễ lắm. Mà anh có rất nhiều các cậu, các dì có những cái tên rất đặc biệt. Ví dụ như tên là Bụi. Hỏi là tại sao gọi là Bụi? Bởi vì là đang gánh nước qua đúng cái bụi cây thì đẻ luôn là bụi cây, đặt luôn tên con là Bụi, thế thôi. Em quen một người tên là Lẩu mà, là Lẩu. mà hỏi anh ấy tại sao tên là Lẩu, anh ấy bảo là không biết. Tức là chắc có khi là bà mẹ đang ăn lẩu thì đẻ. Đang ăn lẩu thì hốt. Thế là nhà Valen là được mấy anh em? 4. Còn Elena, nhà em là được mấy? 3 người. Chị cả. Thấy không? Phong thái chị cả. Con trai thì kém 2 tuổi, còn em gái thì kém 18 tuổi. Em gái của em là để Việt Nam thì lúc đó là em đưa em đi ra bệnh viện vì là bố không được vào, là em phải vào bệnh viện để em đỡ đẻ cho mẹ. Tức là mẹ không biết tiếng Việt, là em phải vào để em phải dịch thì cái người đầu tiên bé em gái là chính là em. Và lúc đó em gái của mình rất là to, nó được 4,3 kg. Em nhớ đến tận bây giờ là nó nặng 4,3 cân luôn. Tất nhiên là vì em bé nó, vì là lúc mẹ vừa đẻ xong là người ta không làm gì, người ta lau rửa xong rồi đưa cho em thôi. Là em đang cầm 18 tuổi, em đang cầm được con mà không biết làm gì luôn. Ôi rồi, thế là thôi, mình tập dần dần thôi. Nhưng mà được cái là sau đó mình đẻ con cún thì cái gì cũng biết luôn. Đúng kiểu than thở của bà nội trợ. Đến lúc nó 6-7 tuổi nó vẫn còn thỉnh thoảng gọi em là mẹ. Tức là nó quen rồi, vì là mẹ thì cả ngày đi làm. Còn hai chị em thì cứ suốt ngày móc nhau. Còn Pikachu là con một đúng không? Mẹ chỉ có Mika thôi, còn bố có một con nữa là em gái của em. Và em gái của em năm nay là 13 tuổi. 13 tuổi. Thế là cũng tương đối xa đúng không? Xa, 17 tuổi. Thì em không biết tiếng Việt là gì, là bố chúng mẹ khác. Cha khác. Ngược lại là Nhà Hariwon là mấy chị em? Dạ bản thân em thì 4 chị em. 4 chị em? Dạ. Ui. Em là chị cả. Em là chị cả. Lúc em sinh ra là rất là to. Em cũng là 4,3 kg. Wow. Chị cũng 4,3 kg. Dạ. Chị. Em là con đầu mà mẹ em đẻ ra 4,3 kg, đẻ thường nó rất là mệt mỏi vậy. Nghe nói là em mà vừa mới sinh ra cái là em ỷ luôn. Tại vì bên Hàn Quốc là ăn xong mà nó ỷ luôn á, là nó rất là có phước. Dạ, cho nên Hàn Quốc được khen. Nhà em có 4 anh chị em luôn. Nhưng mà mẹ em lại sắp xếp một cách nó vi diệu anh ạ. Trai, gái, không lệch ở đâu. Anh cả, rồi đến chị, rồi đến em, rồi một em gái nữa. Rồi, CJ, em cũng là con thứ 3. Cũng là con thứ 3. Em cũng con thứ 3. Rồi. Và em cũng sinh ra 4 con sáo và con em bây giờ cũng sinh ra 4 con sáo. Wow. Vâng, vợ em phải chuyển dạ 33 tiếng không ra nổi thì bác sĩ bảo là nếu mà có bác sĩ nào trên thế giới này có thể cho con này đi qua đường này, tôi sẽ nghỉ yêu luôn. Con này đi qua đường này. Bác sĩ nói thế luôn. Xong cuối cùng là phải đẻ mổ. Phải đẻ mổ luôn. Từ lúc mà mẹ em bước vào bệnh viện đến lúc em sinh ra thì chưa được 10 phút. Wow. Và bảo là bây giờ cơn, bác sĩ bảo là chờ một chút, mà mẹ em bảo là bây giờ.
Thôi ok, bởi vì là con thứ ba bác sĩ cũng biết mẹ em là có kinh nghiệm chứ không phải là hoang mang thôi. Hay Gọi là ta. ok vào đi để luôn rồi Hay xong. quá à. Wow và rất là khỏe, rất là ok. Ôi, lúc đấy đã khóc được rồi. Khóc được rồi. Thế Không bảo vấn đề sao gì. bây giờ nói nhiều vậy? Thì đó. Sướng nhất là ở giữa đấy, được chiều. Kiểu gì được Anh hơi chiều. nhầm đấy. Em ở Em giữa cũng đây, nghĩ anh là ơi. hơi nhầm á, ở giữa hơi mệt. Hồi giữa anh ơi. Bố thì giao việc cho anh cả. Anh Đúng cả thì rồi. làm gì vào mặt. Làm đây. Bạn cưng Cưng đứa cuối cùng. rồi. Thế là Được cưng anh lắm. ơi, anh hơi nhầm. Em khổ lắm. Trong nhà em là trẻ nhất và có 3 chị lớn. Ba chị lớn. 3 chị lớn. Sống rất sướng, Thế rất là dễ. bố được có Như con trai em đấy. là gọi là đẻ cố đấy. Dạ, Các cụ đẻ là cố. đẻ cố để thêm một đứa con trai. Bây giờ cái này câu này là phải vote này. Người ta vẫn thường nói con một thường sẽ ích kỷ hơn là những đứa mà có đông anh em. Đúng hay sai? Em chọn là không bởi vì em chưa có khái niệm này. Mika là con duy nhất và Mika không ích kỷ đâu, ok? Đấy chỉ là từ của Mika, Mika không chia sẻ với ai đấy. Nhưng mà đấy là vấn đề của Mika. Nào, Mika muốn nói là no, mình chỉ suy nghĩ khác một chút. Mình chỉ suy nghĩ mẹ là của mình thôi. Mình không muốn chia sẻ mẹ, không muốn chia sẻ bố, không muốn chia sẻ ai đấy. Nhưng mà mình không bao giờ ích kỷ. No. Lúc nãy em vừa nghe ba câu không chia sẻ. No. Thì mình không chia sẻ, thế mà bảo không ích kỷ. Cho nên Mika không hiểu cậu Huệ là Mika không thích. không muốn hiểu hay là Em nghĩ Không là hiểu. Mika Chu không thể tự mình đánh giá bản thân mình ích kỷ hay không, mà phải em để đánh người khác. giá được, tại vì em cũng như Mika, em là con một của mẹ của em. Đó thì em cũng có cảm thấy là mình cầu kỳ hơn những Cầu người kỳ khác. hơn Là như giống nào? về bản chất không phải là một con người ích kỷ. Thường nếu mà mình có anh em, chị em á, thì mình quen là mình cứ phải đợi đến phiên của mình. Còn em á là em không. Em muốn và em muốn bây giờ và Oh, wow. em cầu kỳ. Oh no. No, yeah. Nó Đấy Mika không sẽ phải là chịu. cầu kỳ đâu. Nhiều khi là em có cảm giác như vậy á, là mình hơi ích kỷ một tí. Khi nhỏ nghĩ là Mika là trung tâm, là điều quan trọng nhất trong cuộc sống của bố mẹ, không có gì quan trọng hơn. Còn với cái chuyện là chia sẻ, đặc biệt là cái personality của Mika là không thích chia sẻ. Cho nên lúc đó mẹ phải dạy con trước khi ăn, con phải mời mẹ, con phải mời bố, con phải mời hàng xóm, vân. Sau đó con nên ăn. Bởi vì Mika nghĩ là dù Mika trả lời không, nhưng mà sự thật là Ok rồi. Bây giờ phải hỏi ở đây có hai người là chị cả. Đối với Elena, cái cảm giác làm chị cả có thấy thiệt thòi lắm không? Không, em với cả em trai thì khác nhau có 2 tuổi thôi. Khổ thân em trai của em lúc nào bị bắt nạt. À, tức là đây Vậy này. chị Ngược lại chị cả nhưng mà luôn luôn là bắt nạt Đúng em rồi. là chính. Nên là Đó. càng có nhiều em mình càng có nhiều quân. đúng rồi, là em cảm thấy là sung sướng. À, Chị Elena thì làm chị hai rất là thích, còn bản thân em không bao giờ muốn làm chị hai. Tại sao? Em ghét làm chị hai. Nếu em được lựa chọn là em muốn là con út, cảm thấy nha, em hồi nhỏ em không được làm trẻ em nữa. Em luôn luôn phải bị một cái áp lực là em luôn là phải là đóng vai người lớn. Ba mẹ em lúc nào cũng nói là không có ba mẹ là con là phải làm đóng vai mẹ của các đứa em. Thì từ nhỏ em bị kiểu như là từ khoảng chừng 90 tuổi là em phải nghe câu đó liên tục á, xong rồi thì lớn lên đôi khi mấy em nhõng nhẽo với ba mẹ em không được nhõng nhẽo. Bây giờ em lớn rồi á, em nhõng nhẽo với chồng em rất nhiều, nhõng nhẽo với những người xung quanh em, còn gia đình em nhà không ai biết là em có tính nhõng nhẽo. Xưa giờ là tức em là cái gen nhõng nhẽo nó vẫn có nhưng mà mình không phát được ra cái lúc ở nhà. dạ không phát được ra, Thế tại bây vì giờ ba dồn mẹ cả lúc vào nào thằng cũng Thành. nói là phải là người lớn. À. Dạ, và em á, em bị kiểu như là bởi vì em cũng hơi buồn á, là hồi nhỏ thà là cho em là đóng cái lúc mà trẻ em thì cho em đóng cái vai trẻ em đi, thì nhõng nhẽo hết sức rồi, lớn rồi thì từ từ thôi. Còn bây giờ thì em ngược lại, hồi nhỏ em không làm được thì bây giờ em làm còn lố hơn nữa. Với lại hai á, là em đi ra em mua cái gì, em bất cứ cái gì mà em ăn được cái gì á, em không có ăn một mình. Em nhận được một cái bánh nhỏ cỡ này thôi, em được nhận miễn phí, xong rồi là em phải nghĩ tới các em nữa. Là em về nhà xong rồi thì gia đình mình là 6 người, em chia ra 6 cái mà bánh nó nhỏ xíu mà 6 cái để mỗi người từng người mình ăn được miếng kiểu vậy á. Là từ nhỏ là em phải sinh sống kiểu như vậy thì em có cái cảm giác là
hơi thiệt thòi cho những người mà làm vai chị cả. Cái kỹ năng này là em không hề có, tại vì em là con một, cho nên cái kiểu mà thường khi mà em ăn á, nhiều khi em cũng cảm thấy ngại, là tại vì em nhìn xung quanh á là thường những bạn bè của em mà giống như là chị cả hay là giống như là có nhiều anh em trong gia đình á, là họ luôn mời những người khác ăn trước rồi cái họ ăn. Nhưng mà em không bao giờ có cái tư duy này, em ít khi mời người ta ăn lắm, em chỉ có thấy đồ ăn là em tự em ăn bản thân của mình thôi. Đó, cho nên em không biết cái chia sẻ này, mà tới chừng nào em lớn lên á thì em phải mới bắt đầu dạy lại bản thân mình, tại mình thấy người ta chia sẻ cái từ từ mình mới ok, thật ra đây là một kỹ năng rất là lớn. Nhưng thường đông anh chị em trong một nhà đôi khi cũng vất vả. Ví dụ như là Hollywood thì chắc là nhà em có tổng cộng bao nhiêu cái gương, tại vì là nhiều chị em gái thì cũng không bao nhiêu. Dạ không, cũng là một cái gương thôi. Tại vì nhà em hồi xưa nghèo quá, sống khuôn khổ quá. Sau này em muốn có con, em muốn một con hay là nhiều con, em vẫn chọn là nhiều con. Tại vì những cái kỷ niệm tuy sống cực khổ nhưng mà bốn chị em yêu thương nhau. Em có bồ đầu tiên là lúc 16 tuổi, em đi gặp bồ mà em còn phải dắt 3 đứa em đi theo đi chơi chung như vậy. Em làm như vậy đó, cho nên á em có nhiều cái kỷ niệm rất là hay ho, tức là mệt mỏi cũng có nhưng mà vui cũng nhiều nữa, cho nên em rất là thích. Khổ thân cái ông bồ ấy, chắc là nhìn thấy 3 đứa em long trong Không biết làm gì. Xin lỗi Minka, thì có thể em thích em là con một, nhưng mà nếu mà em sẽ quyết định là muốn có con thì ít nhất là 2. Hồi nãy giờ em có nghe rất là chia sẻ rất nhiều là giống như là chị Harwan là chị cả, thì có những cái cảm giác giống như là mình phải che chở và mình phải chia sẻ hết cho tất cả các em của mình. Còn em á là em thứ ba, thì lúc mà em nhớ mà mẹ em mang bầu Út á, là em có một cái cảm giác là giống như là em là con một vậy. Tại vì em ích kỷ, tại vì em không muốn, đó là em là khóc luôn á, em không muốn chia sẻ. Và em nói là tại sao là ba mẹ lại không thương con nữa, rồi thế này thế kia. Thì ba mẹ mới giải thích là không, thì có em thì con là út gái, còn em là út trai, nên là cái vấn đề đó nó sẽ không có ảnh hưởng gì hết, ba mẹ thương hết cả hai, ví dụ như vậy. Là bản thân em thì em nghĩ là không phải là con một mới có sự ích kỷ, mà là ngay cả khi em là con thứ ba thì em cũng không muốn chia sẻ cái tình cảm đó. Nếu mà anh hỏi em là em có muốn đông con không thì em nói là yes. Em không biết sao nhưng mà trong năm nay thì em lại rất là thích có em bé. Nhưng mà em chưa có chồng. Thế thì việc gì dễ thì làm trước thôi, lấy chồng khó quá thì cứ để sau cũng được. từ trước đến giờ thì em cũng đã xác định là nếu không phải là 2 thì phải là 3. Không Tức được là 3, 4 luôn. Tại sao không được 3? Theo kinh nghiệm, bình thường đứa thứ nhất và đứa thứ ba hay chơi chung, và đứa thứ giữa là bị kiểu như là nó không hợp bình thường. Đúng rồi, hay chia phe. Và bình thường đứa thứ hai với đứa thứ tư thì lại là cùng phe. Nó bị như vậy. Có thể em đẻ 4 đi. Để 4 con đi. Thôi, đã để một rồi đã muốn chết rồi. Trong tương lai em định chắc chắn phải có ít nhất là hai, tại vì nếu có một con thôi em rất là sợ con đó sẽ không biết giao tiếp xã hội đủ. Và từ Mika thôi. Không, đấy là nỗi sợ của một người bố. Mà bây giờ nghe Harry nói thì chắc chắn phải lấy 2 hay là 4. Anh em mình vừa trao đổi về câu chuyện của tương lai. Mỗi người đều có một cái dự định, đều có một cái mong muốn. Nhưng hôm nay anh cũng muốn mời đến đây một vị khách mời có một quan điểm rất đặc biệt. Đó là hai vợ chồng chỉ muốn là 2 người với nhau thôi, không muốn có con. Wow. Và gia đình chúng ta sẽ cùng chào đón một vị khách mời, bạn Trịnh Nam Thái. Bọn anh đang rất tò mò về cái quan điểm đấy của vợ chồng em, thì không biết em có thể chia sẻ cùng mọi người ở đây không? Thực ra thì khi mà quan điểm không sinh con đó là liên quan đến dự định tương lai của bọn em, thì bọn em muốn là 2 người cùng nhau đi du lịch vòng quanh thế giới. Quá trình này cần phải chuẩn bị rất nhiều thứ, từ kiến thức, sức khỏe. Nếu mà có một đứa con, bọn em không thể kiểm soát được cái tình hình của bọn em nữa. Chị sinh một đứa con ở trong một cái cuộc sống bình thường, em nghĩ là đã rất là vất vả. Huống gì là khi bọn em phải di chuyển, khi mà nó sinh ra thì nó sẽ không có bạn bè. Và sau này lớn hơn một chút nữa thì nó cũng sẽ không có một cái trường học. Bọn em cũng không thể đảm bảo được chắc chắn an toàn cho con hay không. Vì cái việc di chuyển đó đến bọn em cũng có nghĩ là bọn em cũng còn không biết là bọn em có an toàn thực sự hay không. Tức là kế hoạch của hai vợ chồng là sẽ đi khắp thế giới. Trong bao nhiêu lâu? Em sẽ dành cả cuộc đời của em để làm việc đó. Tức là đi lang thang cả đời, đi lang thang khắp thế giới. Dạ đúng ạ. Vì về điểm này thì anh rất là đồng ý với em ạ.
Cảm ơn anh. Đây là đúng cái ước mơ của bọn anh nữa. Anh với cả vợ anh thì là đã có từ rất là lâu rồi, mà do Covid thì kế hoạch này đã bị hoãn. Nhưng mà cũng muốn để đi du lịch khắp thế giới. Nếu mà sẽ chán về việc đi du lịch đấy, là mà cảm giác là muốn có con thì để tính sau. Vậy là anh giống em rồi. Em hiểu được cái cảm giác của anh, là bởi vì hồi xưa lúc em bé em cũng rất là mong muốn đi du lịch khắp thế giới. Và may mắn là cái nghề nghiệp của mình, và mình cũng đã được đi rất là nhiều nơi trên thế giới. Và bây giờ thì em cảm thấy là em muốn dừng lại nên là em mới muốn có rất là nhiều con là như vậy. Tại vì em hiểu là nếu mà mình có con thì cái thời gian đó, và anh nói là khi mình di chuyển rất là cực. Bởi vì khi mình đến một cái đất nước nào đó, vừa thời gian thay đổi rồi vừa tất cả mọi thứ mình phải hòa nhập một cách phải nhanh, thì lúc đó có em bé thì chắc chắn là mình sẽ không làm được cái điều đó. Một cái lý do lớn nhất của em nó là cái khởi nguồn ấy, đó là em không chắc là vợ mình muốn làm điều đó hay không. Vì là khi mà sinh một đứa con ra, đúng không ạ, người phụ nữ sẽ là người phải thay đổi rất là nhiều thứ, từ sức khỏe, ngoại hình, họ phải hy sinh rất là nhiều. Họ có thể bị trầm cảm, và thậm chí là có những người không qua khỏi. Thì tại sao em lại phải chọn một phương án mà nó rủi ro như thế? Bọn em được chọn, còn người không được chọn là người không có cơ hội để chọn. Nhưng mà bạn, cho mình xin lỗi, nhưng mà như vậy là bạn có cảm thấy là mình ích kỷ quá để ông bà không có cháu này? Kiểu mình làm cho ông bà cảm thấy thiệt thòi là không có cháu này, là nó không được vui vẻ là như gia đình khác. Đồng ý là em luôn thừa nhận với bố mẹ em rằng là một cái lỗi của bọn con ở trên khía cạnh là con làm cho bố mẹ buồn dựa trên sở thích của bố mẹ. Chính xác. Còn bọn em có ích kỷ hay không thì bố mẹ em mất đi một thứ thì bọn em sẽ mang lại cho bố mẹ em nhiều thứ khác. Ví dụ như là bọn em sẽ đưa bố mẹ đi du lịch các nước ngoài. Ví dụ như em đã đưa bố mẹ đi vài nơi rồi, ở vài nước rồi, thì đấy là một cái mà bọn em sẽ đổi lại. Nói chung là chị hy vọng là bọn em sẽ thay đổi ý, tại vì là bây giờ con trẻ quá. Em rất hy vọng là sau này em sẽ gặp được một ai đó ở trên hành trình của bọn em sẽ làm cho em thay đổi được. Nói chung là mình đi đâu á, mình đi nhưng mà phải có cái chỗ nào để mình về. Phải có một cái mái nhà, nó phải ấm cúng. Và muốn là nó ấm cúng thì là nó phải có con cái. Cái đó là nó từ ngày xưa các cụ nói là cái gì? Mình đi đâu, mình đi thoải mái, mình đi đến bao nhiêu cũng được. Nhưng mà cuối cùng là mình vẫn sẽ về. Tất cả mọi thứ là nó là có cái quá trình, nó có quy luật trong cuộc sống. Bọn em đi chơi, ví dụ thêm 10 năm nữa đi ăn chơi đi. Sau đó là bọn em cũng muốn là có một đứa con để bọn em cũng dạy dỗ cho nó là cái gì. Con ơi, là vừa rồi là bố mẹ đi đâu đó, là bố mẹ muốn kể cho con, muốn chuyển cho con để con thành con người, để mình để lại một cái gì đó trong cuộc sống của mình. Còn không là nếu mà mình cứ đi qua như thế này, đi lại cuối cùng là không để lại một cái gì thì nó hơi xin lỗi là đối với quan điểm này, đối với quan điểm này thì chị Elena nói rất là đẹp, mà em cũng thấy cảm thấy rất là ấm áp. Nhưng nếu mà em theo logic của em thì em thấy là tất nhiên là không đồng ý. Vấn đề là đầu tiên khi mà chị nói với bạn kia là bởi vì là hơi ích kỷ, cái từ này quá là nặng luôn. Quá là nặng luôn. Bởi vì là để có người ta ích kỷ vì không muốn có con, bất cứ lý do nào mà không muốn có con. Không, thì chị cũng đã nói là thì hy không thể vọng coi là là sẽ có, không thể coi là ích kỷ. Hy vọng là sẽ thay đổi suy nghĩ về sau. Và lý do của chị bảo là bởi vì không cho ông bà có cháu, giống như anh này em kia trả lời là đúng rồi chị, cái này là sở thích của bố mẹ của mình. Thì do sở thích của bố mẹ của mình sẽ phải để có một cái cân bằng ấy, là do sở thích thôi thì mình đã là trầm cảm của vợ, có thể rất là nhiều thứ có thể xảy ra. Và nếu mà mình để như thế chỉ vì sở thích và áp lực của xã hội, để mình có thể mạo hiểm rất là nhiều, và cuối cùng ý, nếu mà cái gì xảy ra với vợ mình thì ông bà sẽ có thích không? Điều này thì theo em không đúng. Em nói xong bởi vì chưa nói xong rồi, là nếu mà chưa đủ điều kiện, sẵn sàng đơn đẻ. Cuối cùng là hạnh phúc là của mọi người là ở trên hết, hạnh phúc của bản thân, để mọi người cứ sống một cái cuộc sống tự do và không cảm giác áp lực này. Đây là ý kiến riêng của em thôi, là nên là như vậy thôi. Cái câu trả lời này của em đã trả lời hàng trăm lần rồi. Thực ra là có lẽ là hơn đấy. Từ những cái ngày đầu ấy thì bố mẹ phải rất là gắt. Và sau khi mà mỗi lần mà căng quá ấy, thì em sẽ dùng đến cái bài của anh Valentine nói. Thế bây giờ bố mẹ muốn con gái của bố mẹ hạnh phúc hay là sống với con, và cuộc sống này bọn con có thể là gặp những cái biến cố và khóc nhiều hơn. Cái quan điểm của em ấy là sống là vợ chồng, cái ưu tiên cái niềm vui của người vợ nhiều hơn.
Đúng rồi. Bọn em muốn dành thời gian cho nhau nhiều hơn rất nhiều người bình thường. Một ngày bọn em Phải bật Câu này hay nhất rồi. ạ. Rất là cung còn rẻ luôn. trước khi lấy nhau ấy, bọn em đã quen nhau 11 năm rồi. Wow. Thì bọn em mỗi lần gặp nhau ấy, bọn em có thể nói được 8 tiếng với nhau trên trời dưới biển. Em thấy như thế là quá đủ rồi. Tất cả các trường hợp các anh chị đưa ra ấy, nó vẫn nằm trong cái tầm suy nghĩ của em. Tức là em đã suy nghĩ đến nó trong suốt 4 năm rưỡi bọn em cưới nhau rồi. Nên là em không bao giờ nghĩ bọn em ích kỷ. Nếu mà ích kỷ em không thể nghe được chị chia sẻ, hoặc không thể nghe được bố mẹ em chia sẻ, thì làm sao em có thể hiểu được họ? Mika rất là thắc mắc về anh. Trước khi hỏi câu hỏi của Mika muốn hỏi anh và vợ của anh đã du lịch với nhau mấy năm rồi? Bọn mình đi du lịch với nhau được 4 năm rồi. 4 năm rồi. Anh nghĩ thế nào về con nuôi? Con nuôi. Bởi vì anh nói là hơi nguy hiểm cho vợ, anh lo lắng về sức khỏe của vợ, về sức khỏe của con. Nhưng mà nếu anh chọn để nuôi một con thì anh cảm thấy đấy là một điều khác hay là như thế nào? Yeah. Đúng, đây chính là một trong các cái lựa chọn của bọn em khi mà bọn em đi du lịch như thế. Thì em nghĩ là ở đâu đó ở trên thế giới này hoặc là ở chính Việt Nam của bọn em còn rất nhiều những đứa trẻ và bị bỏ rơi lại. Có thể bọn em chắc chắn là bọn em sẽ ít nhất là 1 hoặc 2. Em nghĩ là về già em sẽ không bao giờ bị cô đơn. Nên là các anh chị đừng lo cho em cái đấy. Đa số những người mà làm kiểu cưới nhau hoặc là làm vợ chồng là bởi vì họ yêu nhau. Nhưng mà đến lúc mà bắt đầu có con thì mình sẽ cảm thấy cái tình yêu đó nó bị đi xuống, mà thậm chí là nó bị xóa đi, mà bây giờ mình không còn sống vì mình yêu nhau nữa, mà là bởi vì mình có trách nhiệm với con cái, với gia đình đôi bên các thứ. Thì em cảm thấy em có thể hiểu hoàn toàn cái cảm giác của anh, và em thực sự em không có gì mà phải phê bình anh cả, mà thậm chí hay ủng hộ xíu. Với đàn ông ấy thì làm người phụ nữ của mình ấy, cười một ngày lễ đặc biệt nào đó, một tuần đặc biệt nào đó, nó dễ đúng không ạ? Nhưng nếu mà bạn làm một cái gì đó ấy, để cho người phụ nữ của mình ấy cười cả đời, nó mới khó. Anh nghe Thái nói chuyện vậy anh cũng thấy là em thực sự là rất trân trọng. Lúc nào em cũng muốn giữ, nhưng mà anh chỉ mong muốn như này, tức là mình có thể cân bằng giữa nhiều mục tiêu, nhiều mong muốn. Dạ. Ví dụ như là bọn anh mà đẻ đứa thứ hai xong phát là nó có đâu khoảng 7 hay 8 tháng ấy. Dạ. Là bọn anh triệu hồi ông bà già từ dưới quê lên là trông. Còn hai vợ chồng anh là tót đi châu Âu, du lịch châu Âu hình như 3 tuần ấy, là về mà 3 tuần đấy và con vẫn đang trong giai đoạn là bú sữa, tức là mẹ nó vẫn có sữa. Mà thế là bọn anh cứ vừa đi phải mang theo cả máy hút sữa nữa để còn hút sữa để còn duy trì. Và kể cả là bọn anh cũng chỉ dự kiến là tầm độ khoảng 3 tuổi bắt đầu những kế hoạch cho nó đi xuyên Việt, tức là cả nhà sẽ đi xuyên Việt, và bọn anh quan điểm là cả đâu cứ có đủ 4 đứa thì là đấy là nhà mình, gia đình. Thế nhưng mà anh lúc nãy khi em nói về những cái sợ hãi, anh chợt nhớ về câu chuyện ngày bé của anh với mẹ anh. Tức là ngày xưa ở cơ quan mẹ anh ấy thì là vì nó rất là hoang sơ nên là ít bảo vệ. Do vậy thì cứ mỗi một tối thì sẽ phải cử lại một người nhân viên để làm bảo vệ cùng với cái người bảo vệ chuyên nghiệp, mà mẹ anh lại làm ở bệnh viện nên là rất sợ ma. Thế thì là cái cách của mẹ anh là mẹ anh sẽ mang theo anh. Mà lúc ấy anh đâu mới có độ khoảng 3-4 tuổi ấy, anh biết cái gì, anh làm gì mà đánh được nhau với ai. Đi tuần một vòng quanh cả cái bệnh viện hoang vắng đấy thì mẹ anh cõng theo anh. Tức là mẹ anh chỉ cần cõng theo anh thôi là mẹ anh đại khái là yên tâm. Chỉ khi mà mình có con ấy, thì mình mới cảm thấy là có những sức mạnh mà nó khác thật. Từ trước giờ mình không có cái cảm giác đấy, không có gì xung đột giữa những mong muốn của mình cả. Nên là anh cũng rất mong là đến lúc nào đấy khi bọn em du lịch xong là quyết định là off lại độ khoảng 2-3 năm rồi mình xây dựng một gia đình theo kiểu là có mấy đứa con rồi lại lôi nó đi khắp nơi. Còn không thì đơn giản là có thể là gửi trứng chẳng hạn, em thấy cái đó cũng được. Gửi trứng vào ngân hàng. Đúng rồi, lưu trữ trước rồi mình có gì sau này mình thay đổi được. Ngày xưa các cụ hay có câu là sinh con rồi mới sinh cha ấy. Thực ra khi có con rồi mình mới được làm cha mẹ, chứ không phải là ngược lại đâu. Mà là vì sinh con ra thì mình dạy con, nhưng thực ra mình cũng được trở thành cha mẹ, mình cũng phải học quá trình đấy. Thật ra nha, hồi lúc mà nhỏ đó không hề muốn có con, chỉ có muốn chơi thôi, muốn đi du lịch rồi này kia nọ. Nhưng mà tự nhiên mình đến một cái tuổi nào đó, cái tự nhiên chắc hormone nó tiết ra hay sao, mà tự nhiên suy nghĩ lại không sao. Tự nhiên năm nay hình như em 26, 27 tuổi, cái tự nhiên em cũng hình như mình cũng đang thấy cô đơn, thấy tuổi em bé hay sao. Em cũng đồng ý, tại vì nếu mình đi ra đường và hỏi bất kỳ bố mẹ nào điều gì trong cuộc đời có ý nghĩa nhất, chắc chắn hầu hết thời gian sẽ nói là con cái của mình mà. Đúng.
Với lại khi mà mình đẻ con á, cái này là ở trong cái ký ức của mình thôi. Khi mà mình đẻ con á, mình không nên quên cái người chồng hay là cái người vợ của mình. Con lo đến con của mình thôi, thì mình lại quên đi cái tình yêu, cái lãng mạn giữa hai vợ chồng á. Nói thì nó rất dễ. Cái đêm mà con em nó ra đời thì chú có nói một câu mà lúc đó em không tin, nhưng mà về sau em mới tin. Tức là chú ấy nói rằng là bây giờ mày có con rồi ấy. Trước đây chỉ có hai vợ chồng thôi thì hai người cưng nhau rồi các thứ. Nhưng mà bây giờ tất cả mọi thứ mà bạn làm trong cuộc sống của bạn thì bạn sẽ luôn luôn nghĩ về con trước, rồi mới nghĩ đến vợ, rồi mới nghĩ đến chính bản thân bạn. Và em thấy điều Nhưng đấy mà rất cái này đúng. là bình thường. Yeah, Không, bởi đấy là mới dùng em cái từ đã là nhiệm vụ với người yêu của mình. Đừng quên, tại vì nhiệm vụ không lúc nào cũng dễ, phải không? Đối với Valen thì người thứ nhất trong cuộc đời của Valen luôn luôn và mãi mãi sẽ là Valen. Và người thứ hai là vợ của Valen. Đối với vợ của Valen thì đúng là như thế, là người thứ nhất cho vợ của Valen là vợ. Nếu mà bây giờ vợ chồng anh quyết định sẽ có con thì con là như kiểu là mình muốn có con với nhau. Không thể nào con sẽ trên hết vợ anh, bởi vì vợ anh là cuộc đời của anh và anh là cuộc đời của vợ anh. Đây là bây giờ và mãi mãi sẽ là như vậy. Lúc mà chú của Sine nói câu đó, Sine cũng không công nhận câu đó. Ok, và đây Sine là cũng em. không đồng ý với câu đó. Ok. Cho đến khi có con. cho đến khi có con. Đúng rồi. Ok, Tại đây vì là cái này ai cũng em, nói đây là vậy. CJ, đây là mọi người khác. Nhưng mà đối với Valen không thể nào, bởi vì cách yêu vợ anh và cách vợ anh yêu anh là như vậy. Anh biết bản thân anh rất là rõ. Anh nghĩ như này nhá, lúc nãy khi mà anh thấy Amber lo lắng về cái việc là sau này có thể có con ảnh hưởng đến tình cảm vợ chồng ấy, thì ngay từ đầu em phải xác định một việc, như anh vẫn với vợ anh vẫn phải trao đổi, là cái tình cảm vợ chồng ấy nó thay đổi theo từng giai đoạn. Đừng bao giờ mong chờ rằng là nó vẫn phải như những ngày đầu. Yes. Ngày đầu tiên khi bọn anh lấy nhau ấy là vợ chồng ấy thì lúc ấy bọn anh chả có gì phải lo cả, cưới xong còn thừa ít tiền nữa, còn đi chơi được thoải mái, lương lúc ấy cũng cao, bọn anh chả phải lo gì cả. Rồi đến khi vẫn là cái cặp vợ chồng đấy, nhưng ở giai đoạn đi mua ngôi nhà đầu tiên ấy, phải trả nợ ấy, thì cái tình cảm vợ chồng nó lại cũng có những cái thay đổi khác. Rồi anh khi mà có con, rồi một đứa, rồi hai đứa, sau này khi anh em mình cái hormone nó suy giảm nữa thì anh em mình lại phải yêu nhau theo kiểu khác. Lúc ấy là người ta bảo là sống với nhau là vì nghĩa đấy. Chứ còn thì lúc ấy là mình lại nói chuyện với nhau hợp, hay là ngủ không ngáy, tức là sẽ có những cái tiêu chuẩn khác. Hay tầm độ khoảng 80 tuổi trở đi là yêu nhau là vì đến tuổi này mà không cần phải đóng bỉm là vẫn ok. Đấy là những cái mà tình cảm nó sẽ thay đổi dần. Đấy là lý do vì sao em luôn luôn nói một câu là phải luôn luôn biết cách yêu lại từ đầu. Mỗi một người đến một giai đoạn nào đó, cái cách mà họ muốn người ta đối xử với mình nó sẽ khác. Nhưng mà có cái hay nữa là anh em mình sẽ được yêu nhau ở nhiều phiên bản. Chính xác. Em sẽ được yêu vợ em ở lúc cô ấy đang là một cô gái. Em được yêu khi cô ấy là vợ của em. Em được yêu cô ấy khi cô ấy đang có một đứa con. Rồi sau này là hai đứa con. Anh em mình cũng vậy. Anh em mình cũng mang lại cho cô ấy rất nhiều phiên bản. Và bao giờ cũng thế, những khó khăn thì bao giờ cũng được đền đáp. Như người như Thái có khó khăn không? Rất khó khăn. Chỉ cần để bảo đảm cái quan điểm của em cũng phải lý giải, rồi phải đối mặt với rất nhiều những cái mong muốn, rồi xử lý rất nhiều những cái xung đột. Tương tự như vậy với tất cả chúng ta, khi chúng ta lựa chọn là có con cái thì chúng ta phải đối mặt với việc là ngoài là việc nguy cơ cho người phụ nữ, sức khỏe cho người phụ nữ, thì chúng ta lại còn phải đối mặt với việc nuôi một đứa con như thế nào, rồi những cái vất vả. Nhưng bù lại thì chúng ta có một cái gia đình nó theo một cái mô hình khác, đầy đủ bố mẹ con cái. Thì nói chung đây là quan điểm của tùy mỗi người, và cái hay ở chỗ là chúng ta tôn trọng tất cả những quan điểm đấy. Và như Thái ngày hôm nay là vị khách mời cũng mang đến cho anh em mình một cái góc nhìn cũng mới mẻ so với lại góc nhìn chung sau. Và chúng ta dành một tràng pháo tay để cảm ơn bạn Thái. Cảm ơn Thái. Bây giờ phải hỏi những người như là CJ, bởi vì là CJ đang là người ở trong giai đoạn là nuôi con nhỏ, thi thoảng vẫn hay khoe là một ông bố rất trách nhiệm. Bây giờ anh sẽ kiểm tra em một việc, đó là hãy thử thống kê những thứ cần thiết để nuôi một đứa con. Để nuôi được một đứa con hả? Tức là những đồ vật chất hay là gì? Đầy đủ hết. Thời gian nhiều. Có mà trả lời đến sáng mai không hết. Thực sự. Giờ anh hỏi câu dễ hơn, em sẽ định để lại gì cho con cái của mình sau này? Không. Em xác định là em sẽ để lại cho con em nền giáo dục tốt nhất có thể. Chấm hết. Tức là chỉ lo cho nó ăn học nơi tốt nhất có thể. Nền giáo dục tốt nhất có thể. Thế sau này DJ thành đại gia, CJ thành đại gia chẳng hạn thì em cuối cùng nó là của em với vợ em.
để em tiêu hết. Để em tiêu hết, không có tiền nong gì cả. No. Như bây giờ em trở nhà thì bố mẹ em ở Nigeria có Em không chia tài sản để cho nhận em? được một đồng nào từ bố mẹ em cả. Hồi bé thì bố em rất là khổ, bố em rất là nghèo. Nhưng mà bố em phải cố gắng hết sức mới có thể trở thành chủ tịch của 4 công ty. Hiện tại em đang ở Việt Nam, em gặp rất là nhiều khó khăn nhưng mà em vẫn luôn luôn cố gắng. Bởi vì nếu mà em không có những cái khoảng thời gian này, đến lúc mà em được nhiều tiền, ví dụ như thế thì em sẽ không trân trọng được. Quan điểm của em là khi mà con mình nó đủ tuổi để tự lo cho bản thân, em sẽ đẩy nó ra khỏi cuộc đời, cho cuộc đời nó dạy nó cách để làm con người. Được, trong một chương trình ở đấy anh đã từng nghe Elena nói rằng là kiểu mình cũng phải lo lắng tài sản đầy đủ để sau này còn đưa cho con, đúng không? Đúng rồi, quan điểm của em thì cái gì là có thể là kiếm được ra là chắc chắn là để lại hết cho con. Đó, thứ nhất là mình có con gái thì lại khác con trai thì có thể là nó ra ngoài, nó phải lập sự nghiệp, nó phải là một người đàn ông. Con gái nó phải ít nhất là nó phải có cơ bản, có một cái gì đó để nó cảm thấy an tâm, cảm thấy tự tin, bước ra ngoài cuộc sống mà cảm thấy không phải lo lắng một cái gì. Không phải phụ thuộc vào ai. Không phải phụ thuộc vào ai cả. Có lấy chồng xong cũng không phải sợ nhà chồng chèn ép. Là nó muốn làm cái gì lúc đó là sau này là nó không muốn lấy chồng, là đây là cũng là việc của nó. Tất nhiên là mình không ủng hộ cái điều đó nhưng mà mình chấp nhận. Nó không bao giờ phải suy nghĩ là hôm nay con không có cơm để ăn hoặc là con không có nhà để ở. Nhưng ngày xưa là đấy, để 10 đứa là vẫn bình thường. Bây giờ mình để một đứa mà mình còn nát cả cái đầu luôn đấy, để mình xem là mua cái gì dinh dưỡng nhất cho nó này, mua cái gì đẹp nhất cho nó mặc này, phải cho nó đi ra đây, đi ra bên đó. Bây giờ không có tiền là người ta không để con. Bây giờ vote này, đồng ý này và không đồng ý này. Cha mẹ phải có trách nhiệm lo tài sản thừa kế cho con, đồng ý hay không đồng ý? Ý của Valentine là không phải là đưa hết khi mà mình có rất là nhiều, quá nhiều thì đưa hết thì cái này không đồng ý. Từ từ, một phe bên này xanh, phe bên này đỏ hết này. Mình cùng phe của Elena, tức là làm ra thì cũng cố gắng ngoài chăm nuôi nó ra, sau này về già thì tiền có bao nhiêu cho nó cả. Em thì em rất là ủng hộ cái ý kiến của chị Elena. Em nghĩ là khi mà mình làm phụ huynh á, thì dĩ nhiên là mình khi chết rồi mình đâu có đem tài sản mình đi được đâu, thì mình để lại cho ai? Cái điều đương nhiên là mình để lại cho con cái của mình. Nhưng mà em cũng có cái tư duy là áp lực á, nó tạo thành một cái cục kim cương. Áp lực là một thầy giáo rất là tốt để dạy cho một con người trưởng thành và một con người tốt trong xã hội. Bạn của ba mẹ của em có rất là nhiều con cái và họ tiêu xài, tiêu dùng quá nhiều, rất là nhiều, và xài đồ toàn là hàng hiệu mà không bao giờ hiểu được cái giá trị của những cái vật chất mà mình có, và thậm chí gây rất là nhiều áp lực và nói chuyện với ba mẹ của mình như là ATM vậy, như là cái nhà băng vậy đó. Khi mà mình muốn cái gì á là không bao giờ tự lôi cái bản thân của mình ra và mình nỗ lực để mà mình làm, để mình đạt được. Không biết cách chịu cực hay là chịu khó. Mà trong đời á, nếu mà mình không biết chịu khó đó thì thật sự mình rất là khổ. Tại vì đời không có dễ. Em cũng đồng ý, tại vì em có biết nhiều trường hợp và mấy cái con cái có nhiều tiền từ ba mẹ, và nếu có nhiều tiền không có lý do để kiếm tiền, không có lý do để cố gắng và không có động lực để xây dựng một cuộc đời tốt hơn. Tức là mất đi động lực để cho con cái có thể cố gắng lao động, đúng không? Với lại cộng thêm là em thấy họ đều là hơi ăn phận. Thừa kế tài sản là cái gì? Ví dụ sau 10 năm, sau 5 năm, 10 năm, 20 năm gì đó, mình mua được cái nhà cho con là mình để lại cho con. Chứ không phải là bây giờ là mình phải đưa tiền cho con không cần đi học hành, con không cần làm cái gì, con cứ ăn chơi nhảy múa, cái đấy không gọi là thừa kế tài sản. Thừa kế tài sản là lúc nào mình chết đi là mình không còn nữa, là mình không cầm cái, mình không để lại cho ai cả, mình để lại cho con mình, cho dòng máu của mình, là nó giữ được cái đó và sau đó là nó để lại cho cháu chắt hoặc là cho ai, là đây là việc của nó sau. Nhưng mà em biết là chị đã lâu quá Mika không nói chuyện với chị luôn. Mika chỉ muốn hỏi Elena có muốn làm mẹ thứ hai của Mika? Bởi vì em muốn rằng là như cái công sức em đang bỏ ra ngày hôm nay, nó là để chăm sóc tuổi già của em. Ví dụ em có 10 cái nhà thì em ăn hết cái nhà đấy làm cái gì? Nếu mà nó chưa có cái gì cả mà em có thể cho nó một cái nhà mà nó không ảnh hưởng đến em thì ok em cho.
Nhưng mà trong cái nếu mà nó là một cái áp lực cho chính bản thân em là em phải cho nó cái này, phải cho nó cái kia thì không bao giờ có chuyện đấy. Thậm chí là bây giờ hình như là Bill Gates với lại vợ cũ của ổng á, đã đem một cái, em không biết cái từ đó tiếng Việt gọi là gì, mà nó giống như là nó một cái pledge vậy đó, là mỗi người tất cả tỷ phú ở nước Mỹ, Amber không biết ở Âu Châu hay là như thế nào, nhưng mà ở Mỹ á, là ổng đưa ra một cái pledge này và bắt ký tất cả tỷ phú ở bên Mỹ nha, là sau khi họ mất đi á, là họ hứa họ sẽ không di sản lại cho con cái của mình, tại vì họ đã quá nhiều rồi, gia sản của họ bằng cái GDP của một vài nước ở bên Nam Phi luôn á. Con của họ là dĩ nhiên sẽ có tất cả nền tảng đầy đủ để mà trở thành một con người thành công ở trong xã hội. Và rồi bởi vì có rất là nhiều tỷ phú họ đã ký và họ đã hứa là sau khi họ mất đi, cái tiền cả tỷ đó của họ là họ sẽ trả lại cho cái xã hội và họ sẽ không ly trì cho con của họ. Tôi ở đây, những người còn trẻ, cũng có người đã có con rồi, còn những bạn chưa thì cũng đều đang rất mong muốn là sau này xây dựng thì cũng đều có ít nhất là từ 1 đến 4 con. Đại khái là cái khoảng nó cũng hơi rộng. Liệu sau này mình sẽ để cho con cái điều gì? Nghĩ đi nghĩ lại, có lẽ có 2 điều mình sẽ lo lắng được tốt nhất, đó là mình nuôi dưỡng nó một cách cẩn thận, cho ăn học đầy đủ, và điều mà sẽ phải cố gắng nỗ lực nhiều nhất đó là dành tình yêu thương. Vì tin chắc một đứa trẻ mà lớn lên trong tình yêu thương chắc chắn sẽ là một người biết yêu thương và sẽ có một cuộc sống vững vàng. Chí ít là sẽ trở thành một công dân tốt cho xã hội. Đấy là cái điều bất kỳ bậc cha mẹ nào cũng mong muốn. Thông qua câu chuyện rất mang tính gia đình của chương trình Nhập Gia Tùy Tục ngày hôm nay, chúng tôi cũng muốn truyền đến quý vị khán giả thông điệp đấy của chúng tôi. Và chương trình Nhập Gia Tùy Tục của chúng tôi ngày hôm nay xin phép được dừng lại tại đây. Xin cảm ơn quý vị rất nhiều và cảm ơn các em vì đã có một phần tranh luận rất là sôi nổi. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại quý vị. Hẹn gặp lại.